Quý vị và các bạn thân mến, cũng trong tháng 12 này thì thành phố Đà Lạt chào đón một sự kiện lớn, đó là Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 6. Và cũng trong festival này thì sẽ có rất là nhiều hoạt động diễn ra như là khu trưng bày hoa cây cảnh, không gian hoa hay là carnival đường phố. Festival Hoa là lễ hội được tổ chức 2 năm một lần tại thành phố Đà Lạt trong sự mong chờ và háo hức của người dân phố núi cũng như du khách gần xa. Và Festival Hoa cũng là một đề tài sáng tác của không ít nhạc sĩ đó Kiều Anh. Vâng, nhắc đến những ca khúc về Festival Hoa thì chúng ta không thể không nhắc đến ca khúc Đà Lạt thành phố Festival Hoa do nhạc sĩ Quỳnh Hợp phổ thơ của nhà thơ Hồ Minh và được ca sĩ Dương Quốc Hưng thể hiện rất thành công. Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với những phút âm nhạc cùng với Đà Lạt thành phố Festival Hoa. Chạy hội bập bùng cồng chiêng lửa say men núi rượu cần vít cong phố hoa Đà Lạt thăm hoa vang rực trên đồi em gái Đà Lạt thẹn thùng xuống phố mặn mà dẫu chẳng kiêu sa đã thiên thái phiên vạn thành làng hoa đẹp tựa tranh vẽ rượu vang Đà Lạt trong đêm hào phóng ngất say du khách miền xa Đà Lạt phố hoa đón chào mùa xuân qua ngõ ngàn hoa lung linh cùng ai khoe sắc cửa trước vườn xóm ngát hương lãng đãng chiều thung lũng vàng ngỡ ngàng phố hội hoa trang đất trời giao hòa trải hoa khắp lối thành phố thiên